Sa Băng đây chị các bác. Em chào các bác, em vừa cập bến tiếp một chiếc đồng hồ mở mặt sầu Smartwatch thương hiệu của máy Dinthorm, cực kỳ đẳng cấp, kính là kính công kính mo. Chọn giờ là mở mặt và đổ nhạc, xoay và thay đổi những bài nhạc khác nhau nha các bác. Nó có mắt cảm biến ánh sáng ngày đêm, khi mình tắt đèn là nó không có đổ nhạc nha. Chiếc này là khá to nha các bác, vành to của nó tới 38 cm, chiều sâu vô là 9,5, đẹp xuất sắc. Em test tiếp những bài nhạc để cho các bác chiêm ngưỡng nha. Bài nhạc Titanic, những dòng này đáng để cho các bác sưu tầm nha, cực kỳ đẳng cấp luôn. Viên này viên màu xanh, rồi bác nào yêu thích sản phẩm chiếc đồng hồ Smartwatch mã mặt này cứ alo trực tiếp em qua số điện thoại nhé, 0918120267, và đây chính là số Zalo của em. Các bác kết bạn Zalo giúp em nha, để cần hình ảnh và video gì đó em gửi thêm cho các bác tham khảo. Em kết thúc video, chào các bác.